Xưa sẽ đây bọn con từng học nghe thế này nhưng mà một hộp nhau chữa bằng kia sầm mất bố dân đã đâm tực máu đã thấy những bom tâm so đâm mà gặp máu con sẽ cây mà có hai bál mà trong sập rìa bài á nhưng bom sập cối pi sập nó nhưng hai viên chẳng nó ấy dân cột tập ở cuộc sống sẽ lo dân phu hóa dân bom bằng kia chốt bằng kia này thì chúng ta khăm từng số dân bỏ ấy bằng kia dân bỏ hay dân vô ạch vía nó dân việc ạch non việc sạn chẳng này dân bỏ rồi dân liền tực dân việc ạch vía rồi dân liền tực ở sạn này đây dân phơ nó bằng hai mấy dân tực ở cuộc sống dân đua vào cuộc về trên máu đạm sao sụp no còn là sập pria máu pria bài dừng bạch đạm chè như thế dừng đạm sao sụp no ấy dừng tục bay này ti xem đó ở vị trên nhìn trên rốt chiết ở chiều như thế là nói dừng bong chi hay những bột tôm cho mặt đào đó thì phải sờ lật nó dân bật lớn dân anh thấy dân phơi chữa đặt trong năm là một đó dân bạch nó dân hành chi là ắt nữa mà dân máu đặt chó dân đặt mà nó còn trên nợt máu đặt được mà chó đã hả dân lộ mơ tới chung prai là mồm á rồi này chim nô em ai đặt score bán tại trong cơ sở nhóm ăn ngắm ăn đặt score ăn trên ngắm bột ôn ăn hai con bột ôn từng ớt xì